Lâm Canh Tân công khai cảm ơn Triệu Lệ Dĩnh vì mời đóng phim Giữ Phượng Hành. Vậy là sau nhiều ngày đồn đoán, dự án cổ trang Giữ Phượng Hành đã công bố dàn diễn viên chính, với sự tái hợp của cặp đôi Sở Kiều truyện Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân năm nào. Mới đây, Triệu Lệ Dĩnh đã cập nhật bài viết về phim ngay trên trang cá nhân. Ngay lập tức, dân tình phát hiện ra một chi tiết khá thú vị, đó là bạn diễn của cô Lâm Canh Tân có để lại bình luận ngay bên dưới với dòng chữ Juan Quy Xiao Chao, cảm ơn Tiểu Triệu. Triệu Lệ Dĩnh đăng bài về dự án mới. Dưới phần bình luận, Lâm Canh Tân đã bày tỏ lời cảm ơn với Triệu Lệ Dĩnh. Nhiều người suy đoán rằng Lâm Canh Tân có thể đang muốn cảm ơn Triệu Lệ Dĩnh vì đã giới thiệu và kiên định chọn anh cho vai diễn hành chỉ trong Giữ Phượng Hành, dù nam diễn viên vướng phải không ít tranh cãi về ngoại hình cũng như phong độ xuống cấp. Xem thêm, Vu Chính công khai ủng hộ tình cũ, Dương, Lưu Hạo tồn khai gian tuổi, netizen phản ứng ra sao? Chiếc bụng mỡ của Lâm Canh Tân trước ngày khai máy Giữ Phượng Hành khiến nhiều netizen ngán ngẩm. Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân từng có khoảng thời gian làm việc chung trong Sở Kiều truyện và nhận được vô số tình cảm từ khán giả. Đây cũng là bộ phim đắt giá nhất sự nghiệp nam diễn viên họ Lâm, bởi những dự án anh chàng tham gia sau đó đều flop đến thảm thương, dù hợp tác với khá diễn viên có tiếng của làng giải trí Hoa ngữ. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh từng hợp tác tạo nên siêu phẩm Sở Kiều truyện vang danh thiên hạ. Khán giả vẫn đang mong chờ được thưởng thức phần 2 của bộ phim này. Chính vì vậy mà một số netizen tỏ ra hết sức quan ngại cho phim và cả Triệu Lệ Dĩnh, chỉ sợ nàng Tiểu Hoa sẽ phải gánh tim thay cả phần Lâm Canh Tân. Bên cạnh đó, sau khi đoàn làm phim công khai diễn viên chính đã dính phải sự phản đối kịch liệt của các fan nguyên tác vì cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân không giống với hình tượng nam, nữ chính trong truyện. Giữ Phượng Hành được chuyển thể từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của tác giả Cửu Lộ Phi Hương do Tenon sản xuất, trong đó Triệu Lệ Dĩnh sẽ đảm nhận vai Thẩm Ly, còn Lâm Canh Tân thủ vai Hành Chỉ Thần Quân. Được biết, phim đã làm lễ khai máy và dựng cảnh từ sớm. Tuy nhiên, tạo hình nhân vật và các diễn viên phụ trong Giữ Phượng Hành vẫn còn là ẩn số. Tin 02, ngày 14 tháng 6, nhà sản xuất Giữ Phượng Hành đã chính thức làm lễ khởi quay với sự góp mặt của các diễn viên tham gia vào bộ phim. Trong đó tất nhiên không thể thiếu cặp đôi chính được quan tâm nhiều nhất là Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, các diễn viên trong buổi lễ khai máy Giữ Phượng Hành. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân một lần nữa tái hợp. Đây là lần thứ 2 Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tái hợp sau Sở Kiều truyện. Mặc dù vẫn còn rất nhiều khán giả mong chờ Sở Kiều truyện có phần 2. Tuy nhiên, khả năng Sở Kiều truyện 2 có được làm tiếp hay không vẫn còn bỏ ngỏ, thay vào đó khán giả sẽ được gặp cặp đôi ở Giữ Phượng Hành. Trong ngày khởi quay, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đều xuất hiện với trang phục đơn giản. Tại Trung Quốc, dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức tạp nên mọi người đều phải mang khẩu trang. Suốt thời gian diễn ra buổi lễ khai máy, Lâm Canh Tân cũng đã kịp khoe vóc dáng thon gọn hơn hẳn trong ngày bấm máy. Bởi trước đó, nam diễn viên từng bị chê xuống sắc khi xuất hiện với tạo hình có phần tăng cân đáng kể, nhưng giờ thì khán giả có thể an tâm rằng Lâm Canh Tân sẽ không phá nát hình tượng nam chính trong phim nữa. Riêng Triệu Lệ Dĩnh thì khiến khán giả vô cùng bất ngờ khi công bố vai trò mới song song với vai nữ chính. Triệu Lệ Dĩnh lần đầu trở thành nhà sản xuất trong Giữ Phượng Hành. Như vậy ngoài việc tham gia đóng phim, Triệu Lệ Dĩnh cũng góp cả phần chỉ đạo sản xuất bộ phim Giữ Phượng Hành này. Phần tên của Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện ở vai trò giám chế, hay còn gọi là nhà sản xuất. Giữ Phượng Hành là bộ phim cổ trang được chuyển thể từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của tác giả Cửu Lộ Phi Hương. Nội dung phim kể về nữ tướng quân ma giới Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh vì muốn đào hôn nên đã trốn xuống trần gian. Tại đây, cô gặp nạn và được Hành Chỉ Thần Quân, Lâm Canh Tân, cứu giúp. Một thời gian ở nhân gian, Thẩm Ly đem lòng thầm yêu Hành Chỉ Thần Quân, nhưng cô vẫn không biết thân phận thật sự của chàng.
Chỉ đến khi quay trở về ma giới, Thẩm Ly mới phát hiện Hành Chỉ Thần Quân cũng chính là người ban cho cô mối hôn sự mà cô vốn đã từ chối. Và cũng từ lúc này mối nhân duyên hay còn gọi là nghiệt duyên giữa Thẩm Ly với Hành Chỉ Thần Quân mới thực sự bắt đầu. Tin 03, Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân và những couple hứa hẹn sẽ bùng nổ. Mặc dù số lượng dự án được khởi quay trên phim trường bị giảm sút rất nhiều do ảnh hưởng của dịch bệnh và thị trường phim Hoa ngữ rơi vào thời kỳ mùa đông lạnh giá, nhưng mình thấy vẫn có kha những bộ phim đáng chú ý được bấm máy vào năm 2022. Trong đó có những màn kết hợp giữa dàn sao nổi tiếng đang được dân tình hết lòng ngóng chờ. Điểm sơ qua thì có mấy cặp đôi như Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân, Dương Nghịch, Cung Tuấn. Nghe thôi là đã khiến lòng mình nôn nao, mong rằng phim sớm ra mắt để chứng kiến những màn tương tác ngọt ngào của dàn couple màn ảnh này. Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân trong Giữ Phượng Hành. Khi nghe đến tin tức Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tái ngộ trên màn ảnh, mình và nhiều người cứ tưởng đó sẽ là Sở Kiều chuyện 2, nhưng hóa ra lại không phải thế vì đây là một bộ phim mới, mang tên Giữ Phượng Hành. Đoàn phim đã chính thức ra thông báo 2 diễn viên chính, đồng thời tiết lộ dự án sẽ khởi quay vào tháng 6. Sau khi tin tức trước đó được đưa ra, các fan của Triệu Lệ Dĩnh không mấy hài lòng, thậm chí tỏ thái độ chê ra mặt. Thứ nhất, họ cảm thấy Lâm Canh Tân không còn xứng để diễn chung với Triệu Lệ Dĩnh. Thứ hai là nguyên tác của phim Giữ Phượng Hành không quá nổi tiếng, thêm vào đó cốt truyện cũng chẳng có gì mới mẻ khi đi theo hướng cổ trang ngôn tình. Mà như thế Huy chẳng giúp ích được gì cho sự nghiệp của nàng Tiểu Hoa cả. Người hâm mộ cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh nên đảm nhận những vai diễn gai góc, mang tính đột phá như trong Ai Là Hung Thủ hay Hạnh Phúc Đến Vạn Gia thì hơn. Dù cho fan hâm mộ Triệu Lệ Dĩnh tỏ ra ghét bỏ màn kết hợp này, nhưng với khán giả trung lập như hóng hớt Cbiz thì vô cùng mong đợi và kỳ vọng với màn tái hợp của cả hai. Đã 5 năm rồi, chúng ta mới gặp lại couple Vũ Văn Nguyệt và Sở Kiều, nhưng dưới một phiên bản khác ở vũ trụ khác mà thôi. Nhậm Gia Luân, Tống Tổ Nhi trong Vô Ưu Độ. Nhậm Gia Luân kết hợp với Tống Tổ Nhi trong dự án cổ trang huyền huyễn mang tên Vô Ưu Độ đã chính thức xác nhận vào vài ngày trước. Đây là một trong những dự án lớn được Iki đầu tư vào năm 2022 và cũng dự kiến bấm máy vào tháng 6. Ban đầu, trên mạng lan truyền tin tức cho hay Lý Nhất Đồng sẽ diễn chính phim này, nhưng sau đó lại bất ngờ đổi thành Tống Tổ Nhi. Nhưng mình thấy sự thay đổi này ấy thế mà lại hay, vì rằng cả Nhậm Gia Luân và Tống Tổ Nhi đều là những diễn viên vừa có tài, lại có sắc, hứa hẹn sẽ đem đến một tác phẩm thật chất lượng. Ngoài ra, đạo diễn tác phẩm là Lâm Ngọc Phân, người làm nên thành công của những bom tấn nổi tiếng như Tam Sinh Tam Thế, Thập Lý Đào Hoa, Yêu Em Từ Cái Nhìn Đầu Tiên, Mị Giả Vô Cương. Với một đạo diễn bảo chứng cho độ hot cùng với dàn diễn viên chính, chất hơn nước cất, thế này, Vô Ưu Độ trở thành dự án đầy tiềm năng nhất trong những bộ phim được nêu tên trong đây. Dương Tử Trương Vạn Ý trong Trường Tương Tư. Việc Dương Tử Trương Vạn Ý lần đầu nên duyên trên màn ảnh khá giống với trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân khi fan nhà gái phản đối nhà trai kịch liệt vì cảm thấy không xứng để diễn cùng thần tượng của mình. Quả thật xét về danh tiếng, địa vị lẫn sức hút thì Trương Vãn Ý đều thua thiệt Dương Tử khá nhiều. Nhưng với chiếc nhan sắc chuẩn nam thần này của anh chàng, nếu như Trương Vãn Ý thể hiện tốt trong Trường Tương Tư, cùng với mệnh vượng nam chính trong phim cổ trang của Dương Tử, biết đâu được nam diễn viên sẽ trở thành một Đặng Luân thứ hai thì sao, ý mình nói là Đặng Luân của giai đoạn trước khi ngã ngựa ấy nhé. Cảnh Điềm Hứa Khải trong Nhạc Du Nguyên, sự kết hợp của Hứa Khải và Cảnh Điềm cũng được khán giả mong đợi rất nhiều. Có thể nói sự kết hợp này chính là tổ hợp của cặp đôi nhan sắc thần tiên, khi cả hai đều là trai xinh gái đẹp, rất chi bổ mắt người xem. Vẻ đẹp của Cảnh Điềm từng khiến bao người phải mê mẩn trong Tư Đằng, và lại tạo hình của nữ diễn viên trong bộ phim cổ trang Đại Đường Vinh Diệu cũng chuẩn không cân trình. Trong khi đó,
Hứa Khải đã sớm khẳng định danh xưng nam thần cổ trang của mình qua vai diễn Phú Sát Phó Hằng trong Diên Hy Công Lược. Với dàn diễn viên chính đẹp ngời ngợi như thế này thì mong sao tổ tạo hình của Nhạc Du Nguyên có thể phát huy hết ưu thế của cặp đôi chính. Chứ trước mắt, mấy cái tạo hình của Cảnh Điềm và Hứa Khải được công bố đã khiến mình và nhiều khán giả phải SOS vì cảm thấy nó thật quê mùa và lạc quẻ làm sao. Dương Nghịch Cung Tuấn trong Hồ Yêu Tiểu Hồng Nương, nhà sản xuất phim từng rất đau đầu giải quyết vấn đề tìm bạn diễn cân xứng với Dương Nghịch. Dường như nàng Tiểu Hoa mắc kẹt trong tình thế cao không tới, thấp không xong, vì rằng nếu nữ diễn viên sánh đôi cùng dàn nam thần trẻ sẽ khiến trông cô dừ hơn họ rất nhiều, còn dàn diễn viên gạo cội, thực lực như Trần Khôn, Đặng Siêu lại không muốn diễn những tác phẩm ngôn tình, cổ trang, làm nền cho nữ chính như phong cách mà Dương Nghịch chọn phim. Khó khăn lắm mới tìm ra được một người được cho là khá cân xứng với Dương Nghịch chính là Cung Tuấn, là một ngôi sao đang lên của làng giải trí, sức hút và độ nổi tiếng của Cung Tuấn không quá chênh lệch với Dương Nghịch. Thêm vào đó, nhà gái hơn nhà trai chỉ 6 tuổi, không đến mức lệch pha gây khó chịu khi kết đôi cùng nhau. Nói gì thì nói, với một tác phẩm có sự tham gia của hai diễn viên hot hòn hot thế này, chỉ tính riêng fan hâm mộ của cả hai thì bộ phim sẽ không flop được đâu.